Thì như vậy là một cái kéo theo nữa là cái hơi nước nó mất đi. Chẳng hạn 1.000 lít người ta còn lại là 500 lít. Đó, càng để lâu cái càng quý vì lý do đó. Rồi cái tương của mình là tới 3 năm mới bán. Đúng rồi, 3 năm mới bán. Vậy là anh mở quán 4 năm rồi. Cái tương này á là thực sự ra là mình tới bây giờ mình cũng chưa có làm, mà cái là mình nhờ là một cái sư cô làm, sư cô làm và sư cô đã nắm rất là vững về cái phần tương đó, cho nên rất là nhiều chỗ nó đến đây chào cái tương rất là rẻ nhưng mà mình không bao giờ bán, không bao giờ lấy. Tại vì mình biết là làm cái tương nó không có đúng. Thì trước khi mà mình hỏi là chào bán, là hỏi cái tương người ta làm như thế nào, mình hỏi quy trình người ta làm, mình biết cái tương đó làm nó đúng thì nó sai. Lát nữa mọi người sẽ xuống mua thử sản phẩm để dùng về thử. Mọi người còn có câu hỏi nào đúng không ạ? Giống như là phân biệt âm dương làm sao rồi gì đó. Tại vì những cái mạng nó thực sự nếu mà hiểu đó mọi người phải đọc. Trong quyển sách của em có ghi là mọi người nên đọc sách nào và nên bắt đầu bằng một cái quyển cơ bản nhất. Trong cái quyển sách có ghi đó. Rồi nếu mọi người không muốn hiểu cái quyển em, cá nhân em nghĩ là mọi người nên đọc trước tiên đó là quyển Trường Sinh và Đạo Thiền của Thiền sinh Osawa. Em nghĩ là khi mọi người đọc cái quyển này, mọi người nghiền ngẫm thật lâu. Em đọc cái quyển này nhiều khi tối 12 giờ đêm em cũng mở ra em coi lại nữa. Nhiều khi là mình phát hiện ra nhiều cái mình đã bỏ quên. Thì là cái quyển này mọi người nên đọc. Để mà nêm cho nó, tại vì cái nồng độ đủ ngọt mà nêm vô á, nên là Em có gợi ý cho chị, ví dụ như cái sàn bạc nha là một này, sàn nước ép cà rốt là hai này. nước mía được không? Nước mía cũng được nhưng nước mía tăm. Với lại nước mía là kinh nghiệm của em á, em mà ăn nước mía chưa mới các loại ngũ cốc là thế nào cái bụng em nó cũng xình hơi đó. Nước dừa thì phải nấu chín, nước dừa thì nên nấu chín luôn. Thực ra thì nước dừa thì không nên ăn. Thì nước dừa nó rất là âm cho nên là không nên ăn. Cho nên là những người mà sử dụng nước dừa là phải cẩn thận, tức là mình nấu rất là kỹ. Mình nấu chín chưa đủ, nó phải nấu kỹ thì sử dụng nước dừa được. Bây giờ mình chưa biết là bao nhiêu là kỹ thì thôi mình không nên sử dụng nước dừa. Chia sẻ thêm về câu chuyện nước mía. Có một lần mình đi Quy Nhơn thì mình thấy ở đây ở đó là các hàng nước mía luôn luôn có một cái hũ muối kế bên. Đi ở Quy Nhơn á, tức là mọi người thấy rằng là cái nhưng mình đã áp dụng cái triết lý âm dương một cách vô hình chung mà khi mọi người không để ý. Lúc nào cũng có hũ muối bên cạnh một ly nước mía. Mía là những cái loại nước rất là giàu kali, nên chút xíu muối vào để nó cân bằng lại. Có đó là một cái thực tế ngoài tay ở Quy Nhơn. Thực ra thì mình ý thức là cho cái muối để nó tăng độ ngọt. Nhưng của anh nếu như mà dừa nó ăn thì mình có thể cho cái muối vô cũng được không? Thực ra cái này tại sao nước mía mình bỏ chút muối vô là nó tăng độ ngọt chưa? Thì nó đang âm mà thêm một chút dương thì nó tăng cái âm nó lên. Thêm một chút dương là nó tăng âm nó lên. Cho nên là nước mía nó ngọt hơn là nó tăng cái âm lên. Còn cái nước dừa á, nước dừa mà nếu mà mình uống cái nước dừa á nghe, nhiều người nói nước dừa là ở giữa trời mà nó tinh khiết, uống thêm chút muối vô là vô phá tan cái thận liền. Bởi vì nước dừa á là nó là ở cái mức tăng âm, mà muối là nó dẫn vô thận. Muối các chị cũng biết ở trong đông y là muối là để đi vào thận, cho nên dẫn trực tiếp uống nước dừa, dẫn uống bỏ chút muối vô là uống dẫn trực tiếp vô thận, phá tan cái thận, cho nên một thời gian là mình bị suy thận. Vì mặn dẫn vào thận. Tan liền thì nó chưa tan nhưng mà nó suy thận, nó từ từ rồi mình uống nhiều thì nó sẽ suy. Thì cái nó không phải là nước dừa nó là xấu, nhưng mà phải sử dụng nó đúng cái lúc, đúng trường hợp, chứ không phải là nước dừa nó xấu. Nhiều người nói là dừa như cơ thể của người đó, nó cũng làm người cơ thể ăn vô mà nên hay cái này như là ăn vô thì dừa vô nó phù hợp
ra cái mà âm dương ở đây thì để mà phân định hầu như mình chưa có khả năng phân định được cái âm dương đó. Chẳng hạn như bên đông y nhiều người mà thầy thuốc đông y vẫn lầm về cái nóc lạnh của cơ thể là âm dương nha, chứ không phải là chỉ của mình bình thường đó. Cho nên mình nói cái này này, chẳng hạn như á là mình ăn sầu riêng vô mà nó nóng phải không đó, ai muốn ăn sầu riêng nóng hết, nhưng mà thực tế sầu riêng nó rất là âm. Mà tại sao mà ăn sầu riêng vô nóng đó? Đây như thế này, chúng ta khi mà chúng ta cầm một cái ly nước lạnh thì nếu mà muốn ấm lên thì chúng ta phải cầm ly nước nóng đổ vô phải không? Thì như vậy là cơ thể của mình đang ăn vô một cái loại là âm, cái nghĩa là hàn, thì buộc cơ thể xuất lượng nhiệt để mà tiêu hóa cái hàn đó. Thì lúc mà cơ thể mình xuất lượng nhiệt đó là nó làm để mình nóng lên, thì mình gọi là nóng. Cho nhiều người nóng, ăn đồ mát vô càng nóng, coi như là thấy nóng, ăn đồ mát vô càng sinh mụn, càng lớn dần lên bị da đó. Cho nên là cơ thể đang âm mà mình cũng đưa cái chất âm vô, thì làm cơ thể nó phải xuất lượng nhiệt ra, làm mất cái nhiệt lượng của mình đó. Mà hai bên đánh nhau là nó lòi ra là gì? Là mình lỡ miệng hoặc là bị mụn. Nhưng mà như vậy thì có khuyến nghị gì để xác định cơ thể là âm dương? Bây giờ á thì mình đến mình chia sẻ một cái tại sao mình phải ăn cái gạo lứt, rồi từ đó là mình hiểu được thì mình cứ cầm cái đó mình ăn thôi đó. Còn nếu mà ví dụ muốn âm dương này nọ thì đọc cuốn sách mà vừa rồi nói là thứ nhất là Trường Sinh và Đạo Thiền, cái thứ hai là quyển Hồi Xuân và Sống Thọ, cái quyển thứ ba nữa là cái quyển Triết lý y học viễn độc. Phải đọc 3 cuốn sách đó trước. Thì mình muốn chia sẻ về cái phần này mà tại sao mình ăn cái gạo lứt. Thì mình nhìn trong cái thế giới tự nhiên á, thì mỗi loài có một loại thức ăn riêng, đó là một quy luật. Mỗi loài có một thức ăn riêng. Chẳng hạn như á, nếu bạn có con bò chỉ ăn cỏ không, con cọp nó chỉ ăn thịt không đó. Chúng ta có thấy con bò nó ăn cái khác không? Chúng ta có thấy con cọp ăn cái khác không? Nhưng mà chúng ta thấy con bò nó có nhiều thịt không? Xương nó to không? Tim, gan, phèo, phổi, sừng, lông, ống có đủ không? Tại sao vậy? Cơ chế nào như vậy? Tại sao nó tạo ra những cái thứ đó? Hiện bây giờ bộ óc con người có hiểu được không? Hiện bây giờ có nhà khoa học nào hiểu được không? Không, phải không? Thì như vậy thì cơ thể con người cũng vậy. Chúng ta ăn đúng cái thực phẩm của mình thì nó tự tạo ra tất cả các chất, tự tạo tất cả các cơ quan mà cần thiết cho cơ thể, không cần ăn bất kỳ cái thứ khác. Thì như vậy con người chúng ta là phải ăn gạo lứt hoặc là ăn cái cốc loại. Cốc loại thì nói nó rộng hơn, còn gạo lứt là nói riêng ở Việt Nam mình. Rồi bây giờ đến cái quy luật thứ hai là loài này mà xâm phạm tới cái loài khác là mất mạng. Chúng ta thấy con bò nó ăn cỏ được, nhưng mà cho nó ăn thịt nó sống nổi không? Phải không? Con cọp nó ăn thịt được, cho nó ăn cỏ nó sống nổi không? Chết liền à? Phải không? Con bò nó ăn cỏ được, nhưng mà cho nó ăn lá sầu đâu nó cũng chết, bởi vì cái lá sầu đâu rất là độc. Nhưng cái lá sầu đâu đó thì con dê nó ăn được. Và con dê nó rất thích ăn cái lá sầu đâu, và nó cho rất là nhiều sữa. Cho mấy bác nông dân mình thường tìm cái lá sầu đâu cho con dê ăn ở mình mà nó sữa. Đó, cho nên đó là mình cái quy luật, mình phải biết cái quy luật của tự nhiên rồi mình ăn đúng cái thực phẩm của mình là tự động nó có đủ các chất mà không cần ăn thêm chất gì khác. Còn bây giờ tại sao mình ăn một chén cơm vô thì nó tạo ra đủ thứ trong cơ thể, không có một nhà khoa học nào biết được hết á. Bằng cái cơ chế nào, bằng cái cách nào thì không ai biết. Thì như vậy mình có đưa một cái thức ăn nào vô cơ thể mình được không? Có đúng không? Thì hoàn toàn không bao giờ mình tự mình nghiên cứu và tự mình đưa một thức ăn vô cơ thể mình, đúng không? Tuy rằng người ta nói là cái nghiên cứu này, nghiên cứu nọ, người ta nói rất là kỹ càng, nói là axit amin rất là nhiều thứ, nhưng mà tất cả đưa vô là sai hết. Bởi vì thực tế ra là đầu óc của con người không có hiểu được cơ thể của con người mình, không hiểu được cái sự chuyển hóa trong con người mình.
cho nên nó là đưa vô là bị sai. Nên ông bà mình đã từ ngày xưa đã ăn rồi, từ ngày xưa đã ăn gạo lứt rồi, từ ngày xưa đã ăn cốc loại, thì bây giờ mình cứ nhắm mắt mà ăn cốc loại là ok, phải không? Không cần phải nghiên cứu chi lại cho nó mất công, mình coi như là để làm một chuyện khác đó. Tuy nhiên thì mình cũng có thể ăn thêm một số khác để cho nó tăng cái phong phú gia vị của mình lên, tăng cái khẩu vị của mình lên, thì có ăn chút thịt, chút cá, chút trái cây, chút này chút nọ thì được, chứ không phải mình ăn quá nhiều như thế đó. Nhưng mà mình phải ăn gì, lấy cái cốc loại là làm chính, lấy cốc loại làm chính. Cho nên đó là cái vấn đề quan trọng là mình ăn cốc loại. Bây giờ chúng ta thấy trong cái dinh dưỡng hiện đại, chúng ta phải ăn gì? Đường, đạm, mỡ, nước, khoáng, các tố, vi lượng, vitamin, đúng không? Nhưng mà chúng ta thấy con bò nó có không, mà nó đầy đủ, nó có đâu cần những chất đó đâu. Nhưng mà trong cơ thể con bò nó có những chất đó không? Có đủ phải không? Rồi trong con người mình có những chất đó không? Có. Thì như vậy là trong cơ thể con người, trong cơ thể con bò có tồn tại những chất đó, chứ không phải là ăn những chất đó. Nó hai cái khác nhau, nhưng mà người ta cứ nghĩ rằng là nó có những chất đó thì mình phải ăn những chất đó, không có phải. Nhưng mà chỉ là ăn đúng cái thực phẩm của mình thôi, chứ không phải mình ăn những chất đó. Cho nên vì xúi dục mình ăn những đường, đạm, mỡ, nước, có các vi lượng vitamin, cho nên là con người hiện bây giờ là bị vi phạm vào cái quy luật thứ hai là ăn thức ăn loại này mà xâm phạm các loại khác là dẫn đến mất mạng. Thì con người mình hiện bây giờ là mất mạng dần dần qua bệnh tật vì vi phạm vào cái quy luật thức ăn, chứ không có gì hết. Bây giờ mình ăn đúng lại tự nhiên mình khỏe mạnh là mình không có bệnh. Cho nên á là mình ráng cố gắng làm sao mình tìm đọc, tìm thêm để mà nghiên cứu thêm các cái sách vở về dưỡng sinh để chúng ta biết, để chúng ta sử dụng thì chúng ta duy trì được cái sức khỏe. Anh chị có cái câu hỏi nào? Dạ, em muốn hỏi chị với Lệ Quang thì chia sẻ cách nào để chúng ta lắng nghe được cái biểu hiện cơ thể, ví dụ như là hình thiền hay là như thế nào để cảm nhận mình vừa ăn xong, hay là quá trình cơ thể nó biến đổi như thế nào? Thì khi mà một cái bữa ăn hoặc là một cái cách ăn đúng, thì sau khi mình ăn cái bữa ăn đó là mình thấy mình không buồn ngủ, thấy mình khỏe ra, tức là ăn đúng. Còn mình ăn xong mình thấy buồn ngủ, giống như bạn thường lại chia sẻ, đó là mình ăn sai đó. Rồi gì? Khi mà mình mở mắt dậy vào buổi sáng mà mình tỉnh táo giống như là chưa bao giờ mình ngủ hết, thì lúc đó là những cái thức ăn của ngày hôm trước là nó đúng. Còn mình mở mắt dậy mà nó không chịu mở, mình phải lăn qua lăn lại, chuông reo mấy lần, dối tay tắt mấy lần, thì như vậy là thức ăn bữa trước mình đã bị sai. Bởi vì thực ra hiện bây giờ lớp trẻ của mình không bao giờ đạt được cái chuyện mà mở mắt ra là bước xuống khỏi giường. Lớp trẻ mình không có, chắc chắn luôn. Bởi vì không có bao giờ ăn được cái thực phẩm như ngày xưa. Tại vì tôi là ở U70, sinh năm 1970, thì cho nên cái thời đó thực phẩm còn tốt. Lúc mà tôi học trung học phổ thông, tôi mở mắt ra tôi bước xuống giường rất là tỉnh. Tới bây giờ cái cảm giác đó nó vẫn còn ở trong người mình. Nhưng mà sau này vô thành phố Hồ Chí Minh, ăn học đàng hoàng, bằng cấp có, tiền bạc có, làm lượng nguyên nhân, ăn vô bắt đầu cái nó rớt mất việc cái đó. Sáng dậy đâu có nổi đâu, bắt đầu trí nhớ nó quên nó giảm dần. Đó, thì mình nghe biểu hiện của mình đó. Cho nên bây giờ ở trong đây có ai mà sáng ra mở mắt dậy cái bật xuống giường là bước xuống giường tỉnh táo không? Có người nào không? Rồi cái gì thì Quang chia sẻ thêm, tại vì mỗi người đã có một cái cảm nhận riêng, thì Quang chia sẻ thêm. Để anh hỏi xem thôi. Biểu hiện tôi biết là mình ăn đúng hay không? Tức là ví dụ như chia sẻ với anh nghe ha, là khi mà tập thành ăn về thực dưỡng hơn là ăn chay đó, em tập ăn chay đến 3 năm nhưng mà cũng trời sụt, cũng chạy qua việc hay là đi làm á, phải ăn buổi trưa gì đó. Nhưng mà giai đoạn đây thì em với lại Trúc hay là cùng nhau ăn mà nó rất là thực dưỡng, thì cái biểu hiện của em là bữa nào ăn quá lượng hay là ăn sai cái bữa sau sẽ bị sờ mũi hoặc là ù tai.
Nhưng mà ngay lập tức là nếu như mình quân bình ngày đó lại thì ngày hôm sau sẽ mất. Thì càng thực hành thiền thì cái biểu hiện mà mình thấy trong lúc mình thiền á, mình nói ngay cơ thể rất là rõ. Quan của một bạn hành thiền rất là nhiều, và trong đây cũng rất nhiều việc thực hành thiền. Thì cái thiền định đó là như Điển đã chia sẻ, cái đầu óc của mình nó không lý giải được và không hiểu được cái thức ăn. Nhưng khi mình lắng động mình trong thiền định thì cái đó nó cũng lắng động xuống. Lúc đó mình sẽ lắng nghe được cơ thể rất là rõ. Nên các anh chị nào muốn kết hợp giữa ăn và cải thiện cả một cái nền tảng như thì chia sẻ cá nhân của em là kết hợp với thiền định. Chia sẻ câu chuyện thiền ăn của mình. Quen ăn một chén cơm trong 3 tiếng đồng hồ. Ngồi nhau một miếng quay nhau đến khoảng 500 lần. Và với thật sự luôn mình ngồi được nhiều điều lắm, rất là nhiều điều đặc biệt về cuộc sống, về nó hơi to tán chút xíu, mình cảm giác là mình thông được cả vũ trụ luôn vậy đó. Mình hiểu ra này, mọi đồ ăn dù nó hình thể như thế nào đi chăng nữa, thầy nhai vào miệng nó cũng thành chất lỏng hết. Mọi thứ nó rồi cũng trở về một cái nguồn duy nhất của nó. Cho nên phải nói thiệt là nếu mà mọi người có dành được thời gian mà ngồi nhai cơm, làm đi, đừng có chần chừ nữa, làm ngay đi. Cái đó mới là cái vấn đề. Ví dụ giống như là ăn, chuyển qua ăn thực dưỡng thì cái quan trọng nhất là nhai nhiều. Buổi sáng con nhỏ rồi đi làm, rồi buổi trưa cũng phải chỉ có 1 giờ để nghỉ trưa. Thì mình cũng thực hiện, mình đang tập thành ăn, nhưng mà mình thấy khó làm quá. Không phải không muốn làm nhưng mà không có cái điều kiện để mình làm. Rồi mình thấy ví dụ giống như cái ngày nào đó ăn cơm thì nói chung nó khỏe lắm, nhưng mà cái ngày nào nó cũng ăn cháo nhưng mà gạo lứt thôi, thì mình cảm giác nó giống như nó bị thiếu năng lượng gì đó, giống như hồi xưa mình ăn không có đầy đủ, mình bị mệt lả người đó. Mình không biết có phải đó là do ăn cháo thì nó âm hơn thì mình bị cảm giác đó không, hay là thật sự mình thiếu năng lượng, ăn cháo không đủ. Cho nên mình bị hoang mang khi mà mình chuyển qua ăn cái chế độ thực dưỡng. Ăn cháo cái gì? Ăn gạo lứt không thôi. Cháo gạo lứt không? Thì lúc nấu mình cho tí uống. Chị nhai kỹ. Thì đã cũng nhai đó chị nhai. Cứ một lần, một miệng vô là 50 lần, chị cố gắng để đạt được 50 lần. Thì cháo nó cũng, chị cũng ráng nhai 50 lần vậy đó. Nhưng mà chị ăn cái chị thấy nó cứ buồn ngủ, sụp mắt nó cứ ngủ. Thì chị thấy không, giống như nó thiếu năng lượng, như mình tay chân mình bủn rủn vậy đó, cái kiểu nó giống vậy đó. Thứ nhất á, mình phân tích nó có 2 cái cạnh. Cái cạnh thứ nhất là về tâm lý. Tại sao tâm lý? Tại vì lâu nay mình cứ nghĩ là phải ăn rất là nhiều thứ cho nó đủ năng lượng. Bây giờ ăn có gạo không, nó đâu đủ năng lượng đâu. Tức là về vấn đề tâm lý là một. Cái thứ hai nữa là về vấn đề lâu nay mình ăn rất là nhiều thứ rồi, tự nhiên bây giờ mình ăn cái cháo không mà thì cơ thể nó chưa chấp nhận, thì nó cần một thời gian nào đó để nó chấp nhận. Thì chị phải mất 1 tuần hoặc là một thời gian nào đó thì cái cơ thể chấp nhận, thì nó mọi cái nó sẽ bình thường. Là chị nói là nó có gây ra cái hiện tượng buông rúng hay là nó chỉ đối thôi? Nó giống như nó lạ người chị ăn cái kiểu nó giống. Em thì bình thường em ăn ít, với lại em không bao giờ em ăn no hết trơn. Em ăn khoảng chừng 6 phần, 7 phần là em ngưng rồi, em không ăn. Và trước khi ăn là em cũng uống 1 ly nước. Rồi em trước đó thì em ăn thực vật. Em ăn thực vật xong rồi ăn ít nữa, rồi giờ em chuyển qua ăn cái này thì rõ ràng chỉ có 1 buổi ăn duy nhất thôi. Em ăn thử thì tối hôm đó ngủ sáng như vậy cực kỳ tỉnh táo, rồi mình ngồi thì rồi mình cũng thấy cực kỳ tốt. Thế là em mới bắt đầu em tập tành em ăn, mà ăn thì cảm thấy rằng nó rất là ngọt, trong khi mình ăn mấy cái khác thôi mình ăn mình thấy nó không có ngon nữa. Vậy là chắc là chị bị hai cái đó rồi, thì ráng cố gắng thời gian vượt qua cái đó là xong. Em cũng chia sẻ luôn là cũng có giai đoạn em bị giống chị á. Nhưng mà tức là những cái giai đoạn mà em ăn ra, tức là ăn trái cây, ăn đồ ngọt, để em quay lại ăn gạo lứt, thì em mới hiểu là cái cảm giác đó là cái quá trình mà cơ thể nó đang tự chữa lành, chứ đôi khi nó không phải là do mình thiếu chất, thì cũng có thể. Cho nên chị phải lắng nghe thôi là nó là tự chữa lành. Mình chia sẻ một cái là mình trong cái lúc mình ăn số 7 mà lúc đó mình mới ăn thực dưỡng số 7 luôn, thì trong đó khoảng cái thời gian nó khoảng 1 tháng.
Thì khi mà đi làm không nói, khi mà về tới nhà nằm trên giường là hai cái tay không nhấc lên nổi, không nhấc lên nổi, cho nên là không có tuột cái đôi giày ra, lỡ mà nằm trên giường nằm luôn đó. Mà nó bị 3 đêm như vậy mà nó khôn, cái nó không liệu ngày, nó bị ban đêm không à. Mà về tới nhà nên mình biết rồi, về tới nhà không bao giờ là mình nằm trên giường liền, nên về tới nhà là mình phải cởi giày cái đồ đó đàng hoàng, xong rồi mình mới nằm nó bị trạng thái 3 đêm như vậy. Thì cái đó trong cái dưỡng sinh nó cũng nói là cái nó thải độc, cái quá trình thải độc của mình á, mà ở đây nó thải qua là khí, trên các khí trượt nó chạy qua tay chân mình, bắt đầu nó làm cho tay chân mình tê liệt luôn. Đó, mà khi mà các khí trượt nó chạy ra hết ra khỏi cơ thể rồi là sáng mình ngủ dậy giấc cái tỉnh queo mình đi làm được. Đó, cho nên các ai mình gặp trường hợp đó thì cũng đừng có sợ, âm những qua là nó thải độc qua cái đường khí thôi. Cho anh hỏi này tí, ung thư á, thì nó là cái gọi là cực âm, như vậy thì mình phải dùng cực dương để mình chế ngự nó. Thì như vậy trong 10 cái chế độ ăn của Osawa thì mình sử dụng theo cái nào thì tốt? Trong cái ung thư đó là cái bệnh là âm, cho nên mình sử dụng dương. Nhưng mà nếu mà trong cái lý mà âm dương á thì tốt nhất là mình sử dụng cái quân bình, tốt nhất là sử dụng cái quân bình. Cho nên nó là đối với tiên sinh đó là khi mà ăn số 7 để chữa bệnh rồi á thì không cần bất kỳ trợ phương nào hết. Tiên sinh có nói trong sách. Cho nên khi mà mình đã bị ung thư rồi, nếu mà mình đủ niềm tin và đủ ý chí thì mình chỉ cần ăn gạo lứt không là nó cũng đủ, ăn các loại không là cũng đủ chữa hết. Bởi vì theo cái lý thuyết âm dương á, là khi mà dương á, thì nó hóa âm là đúng, âm nó hóa dương là đúng, nhưng thực tế mình không biết cái đó nó dương bao nhiêu và nó hóa đến khi nào nó hết, nó hóa đến khi nào quân bình. Mà cái trạng thái quân bình là trạng thái khỏe của cơ thể, và chữa bệnh cũng vậy, là lặp lại quân bình âm dương cho cơ thể. Bây giờ mình cứ chơi cái dương nhưng mình không biết khi nào, cho nên á, cái tốt nhất và an toàn nhất là mình sử dụng cái quân bình. Bởi vì cái quân bình nó có thể nó hút hai đầu âm với dương đó. Bây giờ mình cứ bị dương đi nữa nó vẫn hút về cái chiều quân bình, mà mình cứ bị âm nó cũng hút về chiều quân bình. Nhưng mà có thể một cái người bệnh ung thư chưa hẳn là chỉ mang một cái bệnh ung thư không, mà có thể đâu đó mang một cái bệnh mà dương nữa thì sao? Thì như vậy nếu mà người mà bị một cái bệnh vừa âm vừa dương thì mình chữa rất là khó. Mình chữa cái bệnh âm thì bệnh dương nó sẽ nổi lên, mà chữa bệnh dương thì bệnh âm nó sẽ nổi lên. Cho nên cái tốt nhất là gì? Sử dụng cái quân bình kéo hai đầu âm dương về lại quân bình. Thì tốt nhất là vẫn là ăn cái gạo lứt mà cái số 7. Mình cũng đang ăn dưỡng nhưng mà mình gặp cái vấn đề về cái thời gian nhai á. Thì nếu mà ngày ở nhà không á thì mình sẽ có thời gian mình nhai đủ cái lượng đó. Còn nếu mà đi làm á thì sáng dậy là no ngon đồ thì tới nơi thì cũng phải ăn vội. Ví dụ là khi mình lo nhất là cái phần nhai đó, thời gian bao nhiêu với lại cái lượng ăn bao nhiêu để mà mình cho vừa đủ năng lượng mà mình không có mất bao nhiêu thời gian để mình làm. Tại vì quay ra cũng chưa có đi làm, quay còn nghiên cứu, nên là để mình trả lời những cái câu hỏi này thì thật sự gì thì cũng không thực tế, cho nên chắc là để em truyền. Thực ra như vậy là mình đi làm chứ mình đâu có ở nhà đâu. Mình đi làm ngày xưa mình cũng đi làm, bây giờ cũng đi làm, nhưng mà vẫn ăn được. Vấn đề là mình sắp xếp thời gian như thế nào để mình ăn thôi. Mình biết cái điều đó nó đúng, cái điều đó nó có lợi thì mình sắp xếp mình ăn được. Còn mà mình còn hoài nghi về nó thì mình không bao giờ sắp xếp được. Tại vì cái chuyện đó nó chưa quan trọng đối với mình thì mình không bao giờ làm được. Cho nên là mình coi thử là cái chuyện đó có nên làm chưa thì mình sắp xếp được chứ không có gì hết. Thì anh chia sẻ là một buổi ăn thì chỉ mất khoảng bao lâu? Một buổi ăn rồi thì các bạn bây giờ nếu mà những người mình mới ăn đầu thì một buổi là dành cho 30 phút để ăn đi. Đó thì sáng 30 phút, trưa khoảng 30 phút, chiều 30 phút.
mất 1 tiếng rưỡi. Là mình nhai khoảng 1 chén cơm mới là mất. Khoảng bao nhiêu đó. Còn nếu như mà mình có cơ hội, mình có thời gian rảnh rỗi vào ngày cuối tuần thì mình làm cái việc thiền ăn vậy thôi. Còn bình thường Ngoan nhai cũng rất là bình thường, Ngoan nhai khoảng 50 lần Ngoan nuốt, chứ Ngoan có nhai đến 500 lần như những cái buổi thiền ăn đâu. Nếu có thời gian nhai càng nhiều càng tốt, mà các chị cứ nhai một miếng ăn mạnh 300 lần đi, thì các chị mới thấy là cái thượng vị của thức ăn. Nhai một miếng cơm nước 300 lần ha, mà nếu nói như Hoàng này 500 lần nữa là lúc đó chúng ta chỉ nhai mà không muốn nuốt luôn. Thực sự nhai tới đó rồi là không có muốn nuốt, bởi vì trong miệng nó rất là ngon, đặc biệt lắm. Ủa anh chi vậy là mình nhai mình đếm hả? Đếm được. Tại vì một cái đếm của mình rất là hay, mình cứ một cái mình nhai mình Nam Mô Đại Từ Đại Bi Cứu Khổ Nạn Quán Thế Bồ Tát, thì mỗi cái mình nhai mình một cái mình tính tay rồi, thì như vậy là mình tính 10 cái là được là 15 rồi, là 150 cái, mà mình tính khoảng 20 cái là mình được 300 cái rồi. Cái tính đếm nó là bí kíp của anh Viện, Ngoan có cái bí kíp vậy nè. Hay là mình lần ra hàng? Mỗi người có cái cách đi. Ngoan có cái bí kíp này nè, tức là thay vì mình đếm từ 1 đến 800 lần đi, ví dụ như vậy, thì Ngoan đếm là 1 thì đó là tụi 8 rồi, đến tới 100 là bạn nhảy đến 800 lần luôn rồi nè. Mình hình dung cái cách nữa không? 1 là 8 nhịp rồi, 2 rồi lại. Thì mình chia sẻ với các anh chị cái phần này nữa. Bởi vì đôi lúc mình nghĩ đó, là cái năng lượng mình đưa vô miệng là quan trọng. Ai cũng nghĩ là mình phải ăn vô mới có năng lượng. Nhưng mà các anh chị từ hồi chiều giờ có ai chưa ăn không? Mình vẫn làm việc tốt phải không? Có người nhịn ăn 3 ngày vẫn làm việc tốt, có người nhịn ăn 3 tháng đâu có chết đâu, phải không? Nhịn ăn, bây giờ món nhịn ăn hay không chưa có nhịn đúng, nhịn ăn 3 tháng không có chết, phải không? Nhưng mà chúng ta nhịn cái gì 5 phút chết đó. Thì như vậy cái nguồn năng lượng nó qua hơi thở, nó quan trọng rất nhiều lần cái nguồn năng lượng qua miệng mà chúng ta không hề để ý. Thì tại sao là các chị phải thiền định, là sử dụng cái nguồn năng lượng qua hơi thở, chứ không có gì hết á. Cho nên đó là đừng chú ý đến quá nhiều cái việc mà cái nguồn năng lượng qua miệng, mà chỉ sử dụng những cái thức ăn nào thanh nhẹ để khai thông các kinh mạch của cơ thể, để các kinh mạch đó nó mở ra, các cái huyệt đạo nó mở ra thì nó mới giao tiếp được cái thế giới tự nhiên, nó thu những cái năng lượng của vũ trụ đó. Cái đó mới là cái năng lượng tinh túy. Mà con người mình muốn có đi lên cái tầng thăng hoa không là nhờ cái sử dụng cái năng lượng đó. Cho nên là chúng ta tập thiền là để đi đến cái chỗ đó. Bây giờ đụng tới thiền tôi nói thêm chút thiền. Tại vì trong cái Phật giáo, thiền trong Phật giáo để làm cái gì? Để chúng ta hòa nhập được thiên địa nhân hợp nhất. Đó. Thiên địa nhân hợp nhất. Thì cái trạng thái mà thiên địa nhân hợp nhất không phải là chỉ trong Phật giáo mới có, mà tất cả người nào thực hiện đúng theo như tự nhiên thì có thể hòa nhập vào được. Kể cả chúng ta ăn uống đúng theo tự nhiên nó cũng hòa nhập được. Nên tiên sinh mới đề cao cái việc ăn là vì lý do đó. Thì cái việc mà hòa nhập vào cái thiên địa nhân hợp nhất là như thế nào? Thì mình nghĩ thiên địa nhân hợp nhất là mình bước an toàn trong cái trái đất này, là mình nói là thiên địa nhân hợp nhất. Thì đó là cũng là một cách nghĩ. Mình có một cái nhà chỗ nào đó vị trí đẹp, mình gọi là thiên địa nhân hợp nhất, mình làm ăn lên tốt, mình gọi là thiên địa nhân nó hợp chất. Thì đó nó cũng là một cách thiên địa nhân hợp nhất. Nhưng mà nếu mà thiên địa nhân hợp nhất trong cái thiền định nó khác, thì lúc đó là trời, đất và mình phải là một. Tức là trời, đất và mình không khác nhau. Thì chúng ta nói cái trời, đất và mình không khác nhau thì nó như thế này. Chúng ta có người con thì chúng ta thương con ta rất là nhiều, phải không? Đó. Hoặc là những người chưa có con, chúng ta có mẹ thì chúng ta thương mẹ mà rất là nhiều. Nhưng mà khi mà một người con đau đầu á, mình có cảm nhận được cái đau đầu của người con không? Không bao giờ cảm nhận được, phải không? Mình chỉ tưởng tượng là con đau đầu vậy, tức là có nghĩa là cái lúc mà mình đau đầu thì chắc nó đau đầu giống vậy. Chứ mình không bao giờ mình đau cái đau
của cái người con không bao giờ làm được điều đó. Nhưng nếu chúng ta mà tập thiền hoặc là sống đúng với cái trật tự vũ trụ thì chúng ta sẽ đạt được cái thiên đường hợp nhất. Thì lúc đó chúng ta sẽ biết được đứa con mình nó đâu như thế nào, lúc đó là mình đâu giống như vậy luôn. Cho nên người ta nói là khi mà chúng ta tập thiền đến lúc đó, lúc nào đó thì nó thiên đường hợp nhất, thì nó đạt đến cái cảnh giới đó. Và người này suy nghĩ cái gì thì mình biết hết. Người ta ngồi đối diện mình, người ta suy nghĩ là xấu tốt hay gì là mình biết hết. Bởi vì đó là mình không khác với trời, mình không khác với đất, thì điều đây có nghĩa là mình không khác với vạn vật, và mình cũng không khác với những người khác. Nên người ta nghĩ gì người ta làm gì mình biết hết. Đó là cái trạng thái thiên đường hợp nhất trong thiền định. Thì mình ăn uống hôm nay đó, chúng ta đã sử dụng thiền tốt rồi thì sẽ sử dụng cái ăn uống nữa để chúng ta khai thông cái chuyện đó. Dạ, cho anh hỏi là thường cái người mà ăn nội đức á, là họ ăn một thời gian thì khỏe nhưng mà ốm. Ví dụ như em ốm rồi ăn như vậy Tôi ốm, tôi xấu. ốm chị. Sợ ốm mà nó xấu rồi em làm khỏe mà đẹp ạ. Đúng rồi đó, sao bảo đảm được cái hai cái yếu tố khỏe với đẹp đó, thì đó là cái nghệ thuật mà chị phải khám phá cho ra. Để trả lời cái câu của chị trước, thật ra như thế này, cái khỏe và cái đẹp đi đôi với nhau, biểu hiện một cái sức khỏe đúng và sức khỏe đẹp. Cho nên bây giờ các bạn nhìn tôi, các chị nhìn tôi còn ốm, tức là có nghĩa tôi chưa đạt đến đỉnh của sức khỏe, phải không? Thì như vậy á là bởi vì sao? Bởi vì nếu mà để thay đổi một con người từ tế bào máu, tế bào thịt, tế bào nội tạng, tế bào xương, tế bào não tủy thì mất 8 năm đối với người nam và 7 năm đối với người nữ. Tôi mới ăn mới bước vô năm thứ 8, chưa được 8 năm. Thì như vậy là mình phải cần để mà mình đẩy tất cả các cái chất mà mình ăn từ hồi nhỏ tới lớn bây giờ, nó nằm ở trong xương tủy mình rồi, thì mình đẩy nó chỉ mất 8 năm mình đẩy ra. Thì cho nên tôi giữ cái thể trạng này, tôi không cho nó tăng cân, chứ không phải là tôi không làm tăng cân được. Hoàn toàn khác với cái người mà họ tăng cân, họ muốn tăng cân mà tăng cân không được. Cho nên các chị cứ quan sát, nhìn sắc diện của tôi, sắc diện những người khác nó hơi khác nhau chỗ đó. Mặc dù tôi ốm, cái sắc diện tôi nó khác. ốm mà đẹp. Ok. Cho nên sắc diện của hai người khác nhau là gì? Vì lý do đó mà tôi không thể cho anh tăng cân. Nhưng mà khoảng, nếu mà các chị gặp tôi trong vòng khoảng 1-2 năm nữa thì lúc đó nó khác. 1-2 năm sau á thì lúc đó nó khác. Thì mình hiểu đến cái cặn kẽ đó thì mình mới biết, mình đánh giá tại sao là nó ốm và tại sao nó không. Giờ 8 rồi lại ăn số 7 rồi lại ăn. Thì bây giờ thì mình vẫn còn ăn là gà lứt muối mèn không, mà không ăn gì khác hết. Đâu cần ăn gì khác đâu. Rồi Em cho em hỏi về cái cho em bé, em sẽ mà gọi em bé nhỏ mà mình từ nhỏ thì của em bé giờ có 10 tuổi, 15, 16 tháng mà mình áp dụng từ bây giờ như thế nào? thì nếu mà áp dụng từ bây giờ thì rất là tốt. Mình rất là tiếc là con mình hiện bây giờ nó 11 tuổi rồi, mình biết thực dưỡng là lúc mình đã sinh nó ra rồi. Tức là cho nên á là mặc dù đã sinh nó ra là mấy năm, 4 năm rồi mình mới biết thực dưỡng, nhưng mà mình cũng cho nó ăn đến nay là 5 năm. Thì con mình đã ăn 5 năm thực dưỡng rồi. Thứ nhất là nó khỏe mạnh, thứ hai là rất là ngoan ngoãn, thứ ba là rất là thông minh. Đó, bé mình nó chơi đang chơi chứ, và chiều cao cân nặng nó không thua ai hết á. Nhưng mà em nghe nói em bé ăn thực dưỡng thì không được chích ngừa, đúng không anh? Thực ra không phải không được chích ngừa, nhưng mà gì, cái người ăn thực dưỡng nó không cần chích ngừa, không cần chích ngừa. Bởi vì nói cái này thì không vi phạm của nhà nước. Nhưng mà thực ra ở đây tôi nói đây các anh chị là có thể suy nghĩ, mọi con người, mọi sinh vật nó đều có một cái môi trường sống riêng. Chẳng hạn như con giòi
nó sống ở cái chỗ nó sạch sẽ vậy được không? Không, nó chỉ sống cái gì nơi ẩm ướt vô giấy nó mới sống được. Sạch sẽ khô ráo thì nó chết à. Con cá mà nó lên trên khỏi nước nó chết, con người về cho mình chung xuống nước cũng chết. Thì như vậy mỗi loài có một cái môi trường sống riêng. Thì tại sao cái con vi trùng virus nó sống được trong con người mình? Bởi vì mình ăn cái thực phẩm nó tạo cái môi trường mình đồng nhất với môi trường của con vi trùng virus, trên vi trùng virus nó mới chạy vô nó sống. Còn nếu mình ăn đúng cái thực phẩm của mình, tức là ăn đúng gạo lứt hoặc là ăn đúng các loại, thì mình trả lại đúng cái môi trường của con người mình, thì không có con vi trùng virus nào nó sống nổi hết. Nó vô nó thấy nó không phải nó chạy ra, nó cũng không lắm chứ không phải. Cho nên là vi trùng virus là do mình ăn cái thực phẩm nó làm cơ thể mình âm xuống. Thì như vậy thì con vi trùng virus nó mới sống được. Thì như vậy những cái người mà ăn âm đó thì họ mới cần phải chích ngừa. Còn như con tôi đâu chích ngừa đâu. Vậy là bạn ăn cho ăn gạo lúc này luôn. Ông nó ăn cái gạo lứt với rau củ, nó ăn giống như quán nấu cái gì thì ăn cái đó. Nếu các chị mà có em bé nào mà 6 tháng tuổi nha, lúc bắt đầu ăn thì các anh chị thử nè, cho nó ăn bột gạo lứt với bột gạo lứt mà bỏ thịt cá vô, thì chắc chắn một điều nó chỉ ăn bột gạo lứt thôi. Còn bột gạo lứt mà bỏ thịt cá vô nó phèo ra liền. Nếu mà bây giờ em bé nhà em nó thích ăn như vậy, giống như nó thích ăn bắp, Thì cho nó ăn bắp tốt. đúng không? Nhưng mà bắp nghe biết bắp có sạch hay không nghe. Thì lúc đó bây giờ nó bị là bác bị GMO thực phẩm của gen á, thì lại sợ nghĩa là nghe bắp Mỹ, nghĩa là bắp Mỹ là trắng hoàn toàn, nhưng mà bắp nếp á, cái bắp trắng thẳng của mình á, Thì ăn cũng được nhưng mà phải nuôi lúc nào người ta bón phân hoặc nhiều, sợ bón phun thuốc sau sợ thôi. Còn nếu bắp sạch thì ăn hết. Cho nên thông qua cái chương trình này em cũng muốn kêu gọi mọi người là hãy sử dụng thực phẩm hữu cơ đi. Cho dù là Global Gap hay Việt Gap thì nó vẫn có cái dư lượng cho phép, mà mọi người xài nhiều thì nó cũng hết phép của mình thôi à. Cho nên hãy chuyển dòng tiền vào cái thực phẩm hữu cơ. Thì hiện bây giờ ở Việt Nam mình sử dụng cái đậu nành Việt Nam mình đó thì là đậu nành là tốt. Còn chỉ có những cái đậu nành mà ở nước ngoài nhập vô á, chứ còn mà đã là thực tiễn rồi thì họ tìm cái nguồn gốc đậu nành mà tốt, chứ không bao giờ người ta tìm cái nguồn gốc đậu nành mà xấu. Anh thì theo em biết là 100% độ nành thực phẩm trên thế giới như là gen. Tại vì cái biến đổi gen nó làm cho năng suất rất cao, mà trồng đậu nành bình thường nó không có cạnh tranh được. Cho nên là mà nông dân mình không có kiến thức về chuyện này, nên cứ đi ra thấy cái nào năng suất cao là trồng. Cho nên em không tin là Việt Nam thì là trồng giống bình thường rồi. Chỉ có mặt may thì giống thì nó có trồng cái gì thì cái giống nó thôi. Chứ còn trồng thực phẩm là biến đổi gen đó. Thực ra là cái thắc mắc của em là đúng. Đó. Nhưng mà không phải là toàn bộ bây giờ không phải là đậu nành toàn bộ là biến đổi gen đâu, không phải vậy đâu. Đó, nó vẫn có. Bây giờ lúa là chúng ta thấy lúa hiện bây giờ là hầu như lúa lai tạo hết, nhưng mà vẫn còn những cái giống lúa mà của ông bà mình từ coi như lâu lắm đến bây giờ vẫn còn, đâu không có mất được đâu. Tại vì cái thế giới này nó hay lắm chứ không phải mình muốn làm gì làm, mình muốn xóa nó xóa đâu. Con người mình là chỉ là một cái vật nhỏ nhoi thôi, không có làm gì, không thể nào mà cải tạo được thiên nhiên đâu. Đó, cho nên là dù mình biết đôi gen đi đó thì cũng một phần nào đó người ta sử dụng, nhưng mà còn đâu đó có những cái người mà họ cũng vẫn còn những cái loại mà tốt để sử dụng, chứ không phải là người ta bỏ hết. Không, nhưng mà kỳ đó là anh coi trên báo là nó nói là mặc dầu là vẫn còn như vậy, nhưng mà những cái côn trùng á thì nó lấy hạt phấn của cái biến đổi gen nó đi đến những cái đầu khác mà chưa có biến đổi gen thì nó cũng thành biến đổi gen đó. Thì cái nếu mà bị cái đó thì mình chấp nhận, nhưng mà thực tế á, thì như thế này, mình đã sinh ra trong cái thời đại này thì đôi lúc mình cũng phải chịu tác động của những cái thời đại, không thể nào mà mình không có nó thoát ra được, không tốt được. Nhưng mà làm sao là để ở cách tốt nhất, chứ còn mình không thể nào thoát ra khỏi được.
nó cũng có cái gì đó mà nó bắt mình chịu những cái thứ đó chứ mình không. Nhưng mà mình bằng ý chí của mình bằng những cái đạo đức của mình có thể mình thoát ra được cái đó. Bây giờ vậy là ăn rồi thiền nhiều quá tẩy Người một cái ăn cẩn thận. Có chứ chị. Có một cái quyển là mang thai theo thực dưỡng. Có chị